Phát tài, phát lộc là phúc hay họa? Khi nói đến phát tài, phát lộc, ai trong chúng ta cũng mong muốn có nhiều tiền bạc, của cải dư dả, sống trong giàu sang phú quý. Nhưng liệu tiền tài có thực sự mang lại hạnh phúc hay không? Nó là phúc hay họa tùy thuộc vào cách chúng ta sử dụng và thái độ của chúng ta đối với nó. Trong giáo lý nhà Phật, tiền bạc không phải là thứ xấu, cũng không phải là điều tốt đẹp tuyệt đối. Nó chỉ là phương tiện, một công cụ giúp con người sống và làm điều thiện. Nếu biết sử dụng đúng cách, tiền tài sẽ là phước báo giúp ta an vui, lợi ích cho nhiều người. Ngược lại, nếu để lòng tham chi phối, tiền bạc có thể trở thành nguồn gốc của đau khổ, tranh chấp và nghiệp báo. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về bản chất của tiền tài, cách để có được của cải chân chính và làm sao để không rơi vào vòng xoáy của tham, sân, si. Chúng ta thường nghĩ rằng có nhiều tiền sẽ giúp cuộc sống hạnh phúc hơn, nhưng sự thật có đơn giản như vậy không? Nhiều người trúng số độc đắc bỗng dưng có trong tay hàng trăm tỷ, nhưng không lâu sau lại phá sản. Cuộc sống trở nên đau khổ hơn cả lúc chưa có tiền. Có người khi giàu lên thì tâm sân bộc phát, tham lam không giới hạn, luôn lo lắng sợ mất đi những gì đang có. Nhà Phật dạy rằng tiền tài như gió thoảng, giữ mãi chẳng được đâu, tâm an đời tự tại, giàu nghèo chẳng lo âu. Phát tài sẽ là phúc nếu chúng ta dùng để làm việc thiện, giúp đỡ người khác, tạo thêm công đức cho bản thân và gia đình. Nhưng nếu chỉ biết hưởng thụ, xa hoa, tiêu xài hoang phí mà không biết tiếp tục gieo nhân lành, thì phước báo sớm muộn cũng sẽ cạn kiệt. Làm giàu có phải là tội lỗi không? Có một quan niệm sai lầm rằng Phật giáo dạy con người phải từ bỏ tất cả để tu hành, không được quan tâm đến tiền bạc. Nhưng thực tế, Đức Phật không hề dạy chúng ta xa lánh tiền tài, mà chỉ nhắc nhở đừng để tiền tài chi phối tâm trí của chúng ta. Nếu làm giàu bằng con đường chân chính, không lừa lọc, không làm tổn hại ai, thì đó là một việc tốt. Nếu giàu có mà biết bố thí, giúp đỡ người khác, thì tiền bạc ấy sẽ càng sinh thêm phước báo. Nếu chỉ biết tích lũy cho bản thân, không biết chia sẻ, thì giàu có cũng không thể mang lại an lạc thật sự. Người giàu không phải kẻ có nhiều, mà là kẻ biết sống yêu từng ngày. Tiền tài nếu chỉ giữ riêng mình, rồi cũng mất đi trong phút chốc. Như vậy, làm giàu không có gì sai, nhưng quan trọng là làm giàu như thế nào và sử dụng tiền tài như thế nào để không tạo ra nghiệp xấu. Phát tài có thể là họa nếu không đủ phước. Có người giàu lên nhưng không có trí tuệ và đạo đức để giữ gìn phước báo, nên càng giàu lại càng khổ. Khi có tiền, họ bị cuốn vào những cuộc vui xa hoa, đánh mất giá trị đạo đức, để rồi cuối cùng mất tất cả. Cũng có những người giàu có nhưng sống trong lo lắng, sợ hãi, luôn sợ người khác dòm ngó, sợ mất đi tài sản của mình. Như vậy, tiền tài trở thành gánh nặng, chứ không còn là phúc báo nữa. Nhà Phật dạy rằng tiền nhiều mà chẳng biết gieo, như chim gãy cánh giữa chiều bão giông. Phước mỏng mà giữ của nhiều, cũng như đèn cạn dầu lâu chẳng còn. Vậy nên muốn giữ được tiền tài bền lâu, chúng ta cần phải tạo phước, sống thiện lành và không để lòng tham che mờ lý trí. Vậy làm sao để có tiền tài và phúc báo dài lâu? Theo quan điểm của Phật giáo, tiền tài, phúc báo không tự nhiên mà có, cũng không phải nhờ cầu xin mà đạt được. Tất cả đều đến từ nhân quả. Nếu muốn có tiền tài bền vững, chúng ta cần biết gieo trồng những hạt giống phước đức. Dưới đây là những cách giúp một người có tiền và phước báo lâu dài theo lời của Phật dạy. Bố thí và cúng dường, gieo nhân thiện để gặt phúc báo. Bố thí là một trong những phương pháp quan trọng nhất để tạo phước. Bố thí không có nghĩa là ta mất đi tài sản, mà là ta đang gửi nó vào một ngân hàng phước đức, để rồi trong tương lai nó sẽ sinh sôi nảy nở.
có 3 loại bố thí quan trọng. Tài thí, đó là giúp đỡ người nghèo, ủng hộ người khó khăn, hỗ trợ những hoàn cảnh thiếu thốn. Pháp thí, chia sẻ giáo lý, hướng dẫn người khác làm việc thiện, giúp họ tìm được con đường an lạc. Vô ý thí, giúp người khác vượt qua sợ hãi, mang lại sự bình an, che chở kẻ yếu thế. Bàn tay rộng mở đón duyên lành, bố thí một hạt nở ngàn hoa sen. Làm ăn chân chính, kiếm tiền bằng việc thiện. Đức Phật dạy rằng, một người muốn có tiền tài bền vững thì cần phải làm giàu bằng nghiệp chính đáng. Những nghề mang lại lợi ích cho xã hội, giúp cho có tài sản mà không tạo nghiệp xấu. Ngược lại, những nghề gây hại cho người khác như buôn bán gian lận, làm ăn bất chính, bóc lột, hại sinh mạng đều sẽ tạo nghiệp xấu. Dù trước mắt có thể kiếm nhiều tiền, nhưng về lâu dài sẽ chịu quả báo. Gieo nhân chính đáng, hái quả lâu bền, đồng tiền sạch sẽ, tâm an vững vàng. Biết đủ và buông bỏ tham lam. Người có nhiều tiền chưa chắc đã giàu, người biết đủ mới là giàu thật sự. Phật dạy rằng, lòng tham chính là nguyên nhân dẫn đến khổ đau. Nếu có nhiều mà vẫn tham, vẫn sợ mất, vẫn tranh giành thì cũng chỉ là cuộc sống đầy lo toan. Biết đủ không có nghĩa là không nỗ lực làm giàu, mà là không chạy theo tiền tài một cách mù quáng. Khi ta an lạc trong tâm thì dù ít hay nhiều ta cũng cảm thấy hạnh phúc. Ai tham mãi chẳng bao giờ đủ, người biết đủ đời mãi an vui. Kết duyên lành, gieo trồng phước báo từ các mối quan hệ. Tiền tài không chỉ đến từ sự chăm chỉ mà còn từ duyên lành. Muốn có phước báo dài lâu, ta cần sống thiện, tạo quan hệ tốt với mọi người, đối xử chân thành, giúp đỡ người khác khi có thể, không gây thù oán, không tranh giành hơn thua, kết giao với những người thiện lành, có trí tuệ. Người biết trân trọng các mối quan hệ, luôn giữ tâm khiêm nhường, hòa ái thì tự nhiên sẽ có quý nhân giúp đỡ, đường tài lộc cũng từ đó mà hanh thông. Gieo duyên lành gặt quả ngọt, giữ chân tình phúc báo bền lâu. Tạo nghiệp lành qua lời nói và hành động. Lời nói và hành động của mỗi người cũng ảnh hưởng đến phúc báo và tiền tài. Người thường xuyên nói lời chân thật, hòa nhã, không gây tổn thương người khác sẽ tích được nhiều phước lành. Ngược lại, người hay nói lời cay nghiệt, dối trá, gây chia rẽ sẽ tổn hao phước báo. Hành động cũng vậy, giúp đỡ người khác, sống có đạo đức thì tự nhiên sẽ được người giúp đỡ, tiền bạc cũng từ đó mà thuận lợi hơn. Lời thiện lành như ánh dương, soi đường sáng phước miên trường. Hành thiền niệm Phật để giữ tâm thanh tịnh. Tiền tài có thể đến rồi đi, nhưng tâm an lạc là thứ quan trọng nhất. Nếu một người chỉ biết lo kiếm tiền mà quên đi việc tu dưỡng tâm hồn, họ sẽ rơi vào lo lắng và sân hận. Hành thiền, niệm Phật giúp ta có trí tuệ, nhìn rõ bản chất vô thường của cuộc đời, từ đó không bị tiền bạc chi phối. Khi tâm thanh tịnh, phúc báo sẽ tự hiện tiền. Tâm an, tiền lộc tự lai, chạy theo chẳng được, buông hoài chẳng xa. Tiền tài, của cải không xấu, nhưng cũng không phải là thứ có thể mang lại hạnh phúc vĩnh viễn. Nếu biết sử dụng đúng cách, tiền tài sẽ trở thành phúc báo giúp ta có cuộc sống an lạc. Ngược lại, nếu chỉ biết tham lam, chạy theo dục vọng, thì dù có nhiều bao nhiêu cũng chỉ là khổ đau. Hãy nhớ rằng, giàu sang hay chỉ thoáng qua, phước lành tích tụ mới là bền lâu. Sống đời lương thiện chân tâm, phát tài phát lộc mãi còn bên ta. Mong rằng mỗi người chúng ta hiểu rõ bản chất của tiền bạc, biết cách làm giàu một cách chân chính và sử dụng tài sản đúng đạo lý. Như vậy, tiền bạc cũng chỉ mang lại sự sung túc cho bản thân, mà còn giúp ích cho nhiều người, làm đẹp thêm cho cuộc đời này. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe,
đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh Cực Lạc Quốc. Nam mô Tây phương Cực Lạc thế giới đại từ đại bi. A Di Đà Phật.